Lời khen cho chương trình Đêm Thành Phố là nhạc Đêm Thành Phố hay quá. Nhưng mà lúc này thì em không được vui, muốn khóc thật to nhưng lại thôi. Vì mình khóc họ hả he. Không biết là lúc này đây thì Đinh Luyến đang có chuyện gì buồn hay là có tâm tư tình cảm gì mà mình lại không được vui, thì có thể chia sẻ cùng với chương trình Đêm Thành Phố nha. Thanh Thùy hy vọng rằng là chương trình Đêm Thành Phố có thể dùng những bài hát gửi đến cho Luyến, và Luyến sẽ cảm thấy là nhẹ nhõm hơn, có thể vượt qua được cái nỗi buồn của mình. Rồi, vị thính giả Cường Võ. Mùa thu trên đường ra phố thì tôi gặp người yêu ngày nào, đôi mắt ưu tư thật buồn, nàng nhìn tôi rồi quay mặt bước đi như không hề quen biết. Cũng đôi mắt này năm xưa lạc vào hồn tôi trong những đêm không ngủ, trong những đèn nhìn khói thuốc bay. Em dĩ vãng đôi mình được về thành bao kỷ niệm từ khi mới quen nhau. Ôi đôi mắt người xưa bao lần khóc ướt vai tôi trong những đêm nghẹn cuộc đời chia hai đôi. Bóng mùa thôn có thiệp hồng báo tin vui, tin em lấy chồng. Khi về bên ấy em có nhớ người xưa không? Người tình của tôi xa cách rồi bao ngày, tương công bao giờ gặp người.